Lên Smart Key cho Mitsubishi Xpander bản số sàn nhé. Đây, số sàn này. Đây lỗ từ xa trên chìa Smart Key này, bấm 3 lần khóa. Đấy, máy đã được đây lỗ từ xa. Số sàn nhé, tắt máy. Đấy. Vào lỗ máy anh đi sao? Bây giờ không phải chọc chìa nữa, đạp phanh ấn nút là lỗ thôi. Đấy, trước là chìa vặn này, chìa cơ này, bỏ đi. Đấy, tắt máy đi. Số sàn nhá, khép cửa như vậy. Đây, lỗ lại từ xa này. Đấy, chìa Mitsu đẹp nhé. Số sàn này, bấm 3 lần khóa này. Đấy là lỗ máy này. Tắt này, ok này. Đấy, đạp phanh nổ đi. Đây chìa cơ của nó trước đây, bỏ đi. Đấy, thay thành hai chìa Smart Key của Mitsu này. Đấy, tắt máy đi.